Tôi Huy Tài Lộc, hiện tại tôi có mặt tại nơi vùng linh chết trội dưới biển và tôi đang đi về phía dưới. Và ở đây thì quá kinh khủng, quá linh thiêng. Và ở đây nơi vùng linh chết trội này, đó phía trước là biển cả mênh mông bát ngát ở phía trước. Và đây là buổi tối và tiếp tục vắng một ngày. Thì để tiếp tục phía dưới về phía dưới nơi biển cả mênh mông ở phía dưới rất linh thiêng và đã đem đến tiền tài đó. Thì để tiếp tục ngày hôm nay để xuống đây tại là 4884 đó thì đã cho về tiền tài quá kinh khủng. Thì nơi vùng linh chết trôi này thì ai có tiền tài đây để tại là các chị gì thế này và đầy sự linh thiêng và sự tâm linh rất ẩn ốc qua nỗi dây ghẻ ở đây. Tâm linh thì không thể biết được điều gì sẽ xảy ra ở đây, nhưng thì để có lọc thì tại là các chị này và đã hiển linh rồi qua trời thì hồi bữa đó. Và tiếp tục tôi sẽ tiến về phía dưới. Rồi thì nói về cô Chín ở dưới ban ngày thì ai có tiền tài để mà tại là cô Chín ở nơi cô Chín thì nơi này đây là ban đêm để mà xuống phía dưới nơi vùng linh chết trôi này sẽ ra sao. Và nơi này thì kinh khủng và cũng như kinh khủng và quá là tiền tài. Nhưng không thấy ai tại lễ nơi vùng linh chết trôi này đó. Thì hồi bữa cho về tiền tài 48 miền Nam, miền Trung, miền Bắc 84, miền Nam 48. Thì vào ngày hôm nay cách một ngày thì tôi đi đến đây tại lễ. Và ở trước đây là một hòn đá rất là linh thiêng, và một hòn đá này giống như một cái đầu của một con rồng. Đây là đầu một con rồng tạo hóa là băng ra đó phía trước. Thì hôm bữa trong này cái bụi này trong này con gì nó kêu quá trời. Ngày hôm nay thì kêu nhỏ nhỏ tới trở lại rồi. Thì ai chưa đăng ký kênh tại nơi vùng chết trôi thì để nhấp vào để theo dõi. Và ở đây và đây sự linh thiêng ở đây, một ngày mới, một ban đêm như thế này vượt hàng trăm cây số và đi đến đây đó. Và ở trước đây là chỗ thương ngồi. Thì tôi sẽ đi dạo một tí, đi dạo ở phía ngôi biển và biển cả ra sao ở đây. Thì tôi sẽ tiến hành về phía dưới và ra đây để lấy sự may mắn nơi biển cả này. Thì hôm nay trời cũng rất êm, rất là êm ở đây. Thì ai có tiền tài ở nơi cô Chín thì tại lệ đó quá linh thiêng về 3003 kinh khủng. Và ban đêm này tôi đang tiến về phía dưới nơi vùng mình chết trôi này để tại lệ. Rồi ở nơi này thì ai đang xem nhớ like và chia sẻ ở đây và đang hưởng hữu tại nơi này, nơi vùng chết trôi này đó. Và tôi đang tiến về phía bên dưới
gần mép biển này. Thì hôm nay trời ở đây, biển cả ở đây rất là cạn, nước ở đây rất cạn. Thì tôm đã tới nước rồi. Nước hôm nay chỗ này đang cạn dần và cạn dần nơi vùng linh chết trôi biển này. Và phía trước thì những chiếc thuyền đang đánh cá và ở ngoài khơi nhấp nháy đấy. Rồi, thì nơi này, chỗ này view cũng rất là đẹp. Đó, quá là đẹp. Và một nơi đẹp thì tiền tài cũng là đẹp. Đó, khi những hòn đá này trồng trên và xếp nó lục cục như thế này. Rồi, một ngày mới nơi này thì tôi đang đứng dưới biển. Đó. Dồn xuống rất là xa, rất là sâu. Và tôi đang đứng một độ cao rất là cao và đầy nguy hiểm ở đây. Rồi, thì ai có tiền tài đây để mà trở lại nơi vùng linh chết trôi dưới biển thì hồi bữa đã cho về tiền tài 4884 này. Còn ai có tiền tài ở nơi cô Chín thì tại là cô Chín. Và để mà tiếp tục tôi sẽ tiến về phía bên trong. Rồi thì trong xem ai chưa đăng ký kênh nhấp vào để mà theo dõi ở đây. Và ở đây nơi vùng chết trôi dưới biển này đầy sự linh thiêng và một ngày mới sẽ ra sao. Và tại nơi này thì tôi đang tiến về phía bên trong chỗ cát ở phía trong đó và để tiếp tục tại là rồi. Thì nơi này đó, thì nơi này một chỗ đất cát này ở đây và đem đến tiền tài quá được rỡ. Thì đã đem đến tiền tài ở đây đó, đã đem đến tiền tài quá kinh khủng ở đây. Thì ai có tiền tài đây để lại các chi vị này thì tôi sẽ đặt đồ vào lần tiếp theo. Rồi, thì cũng không thấy ai trả lời nơi vùng chết trôi này. Đó, tâm rất là ngốc, không thể biết được điều gì sẽ xảy ra ở đây và điều gì hiển linh cho ngày mai 25 tháng 5 đấy. Và điều gì sẽ đem đến ở đây. Đó, chỗ này nhang đầy hết này, đó quá là đầy.
Rồi tôi đang đặt trứng gà đó, và trứng này sản sinh rất là rẻ, rất là tiền nhiều, rất là nhiều đấy, và đã sản sinh màu vàng đỏ này. Rồi để tiếp tục thì ở đây rất là thèm sữa, rất là thèm sữa bên tay đây. Thì bánh trái tôi cũng đã đặt đồ đã gần xong rồi, thì tôi chỉ cần lên hương nữa là xong đó. Rồi thì cuối cùng cũng đã cháy lên đó, thì đèn cũng đã cháy lên và sáng trưng. Và để tiếp tục thì tôi sẽ lên hương tiếp theo. Rồi thì ai chưa đăng ký kênh nhấp vào chưa đăng ký để theo dõi. Và ở đây sự linh thiêng nơi này, đây là ban đêm thì nơi vùng chết trôi, ban ngày thì nơi cô chính ở phía dưới, và phía dưới thì cô chính cũng rất linh thiêng, đã thành hiện thực tắt rồi. Thì nơi này tiếp tục ngày hôm nay tôi đang tại lễ ở tại vong linh chết trôi dưới biển này, và ngày mai sẽ hiện linh như thế nào, các chị đã ở đây sẽ hiện linh. Rồi thì đồ đặt tôi cũng đã đặt đồ đã xong đó, và đặt đồ đã xong thì tôi sẽ khấn vái tại lại Nam Mô Phật. Thì ngày hôm nay tôi có chút bánh trái sữa tiền vàng bạc này để mua đồ, để mà tại là các chị diện nơi này thì đã cho về tiền tài 4884 ở đây. Và ngày hôm nay thì đất đai duyên trạch, thanh vàng bốn xứ bạch mã tái giám quan tràm phúc lợi thưởng tướng đất đai nguyên trúc độ đạo lộ, thì ở đây nơi vùng chết trôi dưới nước, và ở nước là thủy sông Hạ Lai Đồng Điện, ấn lại Thí Mộc và Hà Bá Đại Dương, vua Thí Đại Dương, Mộc Triều Đại Dương, Hạ Sai Thí Phú, các điện thủy cung trình ngưỡng dưới biển chính cung Hạ Bá ở dưới Thủy Long cung dưới nước. Và ngày hôm nay thì cũng có bánh trái sữa tiền vàng bạc này để trả lời. Và các gì đang hư hữu ở đây thì trứng này sẽ đứng lên cho tôi biết ngày mai hiển linh như thế nào ở đây. Và hiển linh ở đây tiền tài, vừa là tiền tài vừa các gì ở đây thì có đang ở đây thì trứng này sẽ đứng lên. Nam Mô Phật. Thì tôi tiếp tục tôi sẽ đặt trứng gà này và tại nơi dưới biển này, và đang
hiện hữu ở đây, có các chi đang hiện hữu ở đây thì trứng này sẽ đứng lên tiền tài. Quá kinh khủng. Tiền tài thì ai cách lọc ở đây trả lời. Đó, về sự tâm linh rất ớn ngốc thì tôi không thể biết được điều gì sẽ xảy ra. Và để em hiện hữu ở đây thì các chi này đang đứng lên thì có hiển linh 00 01 02 03 tôi nghe cái rột phía trong. Ở phía trong thì có cái đầm gì đen đen gì đó, trắng trắng đen đen này thì tôi đang rọi vô đó, nổi ốc cục luôn đó. Có gì kia kìa, trong bụi kìa đó, quá trời quá khủng khiếp ở đây. Và tiếp tục tôi sẽ đặt trứng gà này 04 05 thì ai có tiền tài để mà trả lời các chị này 06 07 08 09 số 10 11 12 13 14 15 thì ai có tài lệ thì có số tài khoản phía trên màn hình đó, hoặc dĩ nhiên nhắn tin đều có để mà tài lệ các chị này 16 17 18 19 20 21 cái bao gì trắng trắng, cái bao hay cái gì trắng trắng ghê. 22 23
23, 24. Thì ai chưa đăng ký kênh nhấp là chưa đăng ký ở đây và để theo dõi và vùng link chết rồi này. 24, 25, vẫn chưa đứng. 26, 27, vẫn chưa đứng. Thì ngọn đèn này sẽ soi sáng hiện lên ở đây. 28, 29, 30. 30 thì nhớ ở nơi cổ chính. Đó, ai có tiền tài ở nơi cổ chính thì ta lại 30, 31, vẫn chưa đứng. 32, 33, 34, rồi ngọn đèn này sẽ soi sáng. 35, vẫn chỉ đứng. 36, rất là rộng. Có lẽ không ai tại lợi ở đây cho nên không có đứng này. 37, rất hợp, tay chân rung cầm cập vậy. 38, 'Thì các gì ở đằng hữu hữu thì tướng này sẽ đứng lên ngày mai. 39, 'Rồi hiện tại thì đã hiện hữu ở đây, có các chị đang hiện hữu ở đây. 39 thì ở đây đang giữ đứng lúc 39 và 93. Đó, 39 và 93 ở đây. Thì lọc mua số miền Nam, miền Trung, miền Bắc 39, 93 thì ai cứ tìm tại đây để thể là các chị này phong linh trên trời dưới biển này. Đây, với sự tâm linh rất là ngọc ở đây thì đang hiện linh có các chị gì đang hiện hữu và đứng lúc như thế này. 39 và 93 thì tôi sẽ đốt tiền nhân bạc này. Đó, nổi dây ghẻ ở đây. Quá khủng khiếp. Thì tôi sẽ đốt tiền nhân bạc này. Và nơi này
một hồi thật lâu thì đã cho dựng đứng và có các chi vị đang hưng hữu nơi buông linh chết trôi này. Rồi quá khủng khiếp, thì một hồi thật lâu thì cũng đã hiện linh ở đây. Nóng quá nóng này. Rồi thì tiền vàng bạc cũng đã cháy và tại nơi này thì đã cháy nhưng trứng vẫn còn đứng nghiêng hình nghiêng bóng ở đây 39 và 93. Thì ai cái tiền tại đây để lại các gì này và đang hiện hữu ở đây, nội ốc cục ở đây.